Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái món bánh đậu, bánh nướng của miền quê vào mỗi dịp Tết. Thì mời các bạn đăng ký kênh ủng hộ mình. Trước hết thì mình dùng đây là 200g bột mì, là một chén dung, và 100g bột năng, và 200g đường cát. Đường này thì các bạn xay ra cho nó nhuyễn, để chút nữa mình trộn bột nó dễ ha, hoặc là các bạn dùng đường bột cũng được. Dầu ăn thì chút nữa mình lường lại. Và đây là bột nở thì mình dùng 1 muỗng cà phê baking powder, chút xíu cái đậu phộng rang sẵn, 2 cái quả trứng gà, thì trứng gà này vừa vừa thôi, không có lớn quá, tí xíu muối, 1 ống vani cho nó thơm bánh. Rồi trước hết thì các bạn đập hết 2 quả trứng gà mình cho vô trong cái thau nè. Các bạn cũng có thể thay thế bằng trứng vịt. Cho muối vô. Đối với cái bánh này thì mình không đánh trứng mà mình sẽ khuấy tan. Mình khuấy nhẹ nhàng để cho cái trứng nó tan đều và nó không có lên nhiều bọt. Đây, mình khuấy vậy là được rồi ha. Bây giờ các bạn sẽ chia nhỏ cái đường xay này mình cho vô từ từ. Đường xay là để khi mà mình khuấy vậy nè các bạn, nó nhanh tan á. Nếu các bạn dùng đường nguyên á thì nó lâu tan lắm. Rồi mình cho hết vô luôn và mình tiếp tục khuấy. Mình khuấy đều để cho đường nó tan, tránh cho trứng nó lên bọt. Rồi bây giờ nó tan vậy là được rồi nè. Bột mình cũng sẽ chia nhỏ ra làm nhiều lần để mình cho vô. Cho vô vậy á, để cho bột nó nhanh ngấm đều với trứng á. Các bạn cho lần lượt rồi mình cũng cho hết cái phần bột luôn. Mình làm vậy á, là cái bánh của mình nó mịn đều mà không cần phải gây bột. Tiếp tục 100g bột năng mình cũng cho vô luôn. Mình cho vô và các bạn khuấy sơ. 1 ống vani để cho khử cái mùi tanh của trứng và cũng như cái bánh của mình nó thơm. Bột nở giúp cho cái bánh nó có cái độ nở và nó xốp. Rồi trộn đều bột nở và vani lại. Rồi mình sẽ cho dầu ăn vô. Dầu ăn thì mình sẽ cho vào đây 3 muỗng canh dầu ăn. Và cái lượng dầu này có thể tùy thuộc vào cái bột cũ hoặc là mới mà các bạn cho vô từ từ. Mình cho vô xong thì mình thấy nó ẩm hết cái phần bột vậy là được nha, nó hơi mềm mềm. Rồi bây giờ mình sẽ nhồi bột sơ. Và bột mềm nhưng mà không có nhão. Đó, các bạn thấy nhìn nó có cái độ mềm vậy là được nè. Đừng có khô quá ha, khô quá là cái bánh của mình nó không có được ngon á, và nhão quá cũng không ngon nữa. Rồi bây giờ mình sẽ để bánh ở đây, để bột ở đây mình sẽ ủ 1 tiếng đồng hồ. Sau 1 tiếng đồng hồ thì bây giờ mình sẽ lấy bột ra. Các bạn ủ lâu quá là để cho cái bánh nó ngon á. Đó, bột của mình nè, không có bị nhão quá. Các bạn trộn đều nó lên. Thì cái lượng bột mà mình canh sao mà mình nhồi xong mà mình thấy á, cái tay mình bóp vô nó không có còn chảy và nó cũng không có khô quá là được. Thoa một chút xíu dầu ăn vô cái tay để chống dính khi mà mình nắn bánh. Lấy 1 viên bột do tròn. Thì cái bánh đừng có lớn quá, các bạn khoảng chừng 1 muỗng cà phê bột là vừa. Rồi mình dùng cái cây dao nè, mình sẽ chặn ở trên cái bánh 3 đường cho nó đẹp á. Đẹp rồi ha. Bây giờ mình sẽ để qua bên đây. Mình sẽ nướng bằng chảo, cho nên các bạn lót 1 miếng giấy nướng ở dưới rồi mình để bánh lên. Nếu các bạn nướng lò thì cũng làm tương tự vậy ha. Mình cũng khứa lên 3 đường vậy nè, cho cái bánh nó đẹp. Cho qua bên cái chảo luôn. Đậu phộng thì mình rang sẵn á.
Mỗi một cái bánh các bạn có thể cho 1 hạt hoặc là nửa hạt cũng được, và mình đè xuống, đè cho nó hơi ngập xuống một chút. Cái chảo nó hơi nhỏ cho nên mình bớt cái lượng bánh ra ha, mình chia ra làm 2-3 chảo để mình nướng. Trong lúc nướng thì các bạn nhớ mình sẽ nướng cát, cho nên mình nấu cát trước cho nó nóng khoảng 15 phút trước. Bắt cái chảo bánh lên trên bếp và mình để lửa thiệt là nhỏ, và mình để cái sửng cát lên trên. Cát phải nóng thì cái mặt trên bánh nó mới nóng được. Và mình xoay chở cái chảo, mình xoay vậy là cho cái bánh nó chín đều, nó không có bị cháy ở giữa. Sau khi mình nướng được 15 phút, bây giờ mình sẽ kiểm tra bánh nha. Wow, cái bánh nó vàng nè các bạn. Ở cái sửng cát mình làm nó hơi nóng đó, cho nên cái mặt trên nó hơi áp rồi đó. Nhưng mà ở dưới rất là đều nè, nó không có bị cháy ở dưới. Tại vì cát hồi nãy mình làm hơi nóng. Các bạn nhớ canh ha, trong lúc nướng thì mình canh nó, mình dỡ ra mình coi thử coi nó có bị khét bánh không, coi cái độ trắng độ vàng nó đều không ha. Đây mình đã làm xong hết một dĩa bánh đậu nè, nướng bằng chảo không cần lò nướng. Cái chảo sau các bạn mình rút kinh nghiệm cho nên cái bánh nó trắng đẹp hơn cái chảo đầu. Chảo đầu nó hơi bị khét nè, bánh nở bung cánh rất là đẹp. Là nướng chảo cho nên cái bánh của mình nó không có hình dạng như là mình nướng lò. Nếu các bạn nướng lò thì nó bung ra thành cái bông luôn, rất là đẹp luôn. Cái bánh bên trong giòn rụm ha, bột thì nó giòn và nó xốp nè, không hề bị cứng. Xung quanh thì nó vàng đều. Bây giờ mời các bạn mình cùng thưởng thức cái bánh đậu nướng. Bánh ăn giòn rụm luôn các bạn, và nó có cái độ ngọt rất là vừa và xốp xợp thơm cái mùi vani, không hề nghe mùi trứng. Ngon lắm luôn, có cái độ giòn giống y như bánh truyền thống ngày xưa luôn. Và nếu nướng lò thì các bạn nướng 150 độ trong vòng 10 cho đến 15 phút. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nữa nhé. Like và chia sẻ những video của mình. Xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.